Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Bữa nay lại nhà em nướng mực nhậu. Đó, nó đang nướng nè. Ồ, quá hấp dẫn luôn. Bữa hổm nướng cái con mực 1 kg, bữa nay nướng 1 kg mực. Ngon mọi người ơi. Siêu cay nha mọi người. Siêu cay. Mực siêu cay. Hoàng nướng không ổn chỉ tưng nè. Chú từ từ cho nó chín đi. Trời này se lạnh, nướng này đúng bài ha. Rớt kìa. Ngon à. Cái này một hồi nữa mình ăn với bồ tạt nha mọi người. Chấm bồ tạt bá cháy. Rồi, có mảng ăn dụng luôn mọi người ơi. Đợi hết nổi rồi, đợi ăn hết dụng nổi ăn dụng luôn rồi. Trời ơi, gấp lên dẻ nó ăn dụng còn có nhiêu đó kìa. Thèm luôn á. Thơm quá. Thơm quá. Đi làm một tàn đây không? Ngon quay hoài. Chút làm lẽ mà. Tôi bơ rồi nè. Làm quá tài quá đất mà không ai bật cái tiền nữa đâu. Đề nghị hơi trả tiền cho anh 7 triệu tiền nha. Kiểu này chắc làm phi quá. Đứng xỉa tới trời. Không trái à, trái. Rồi. Ồ. Ăn tí. Rồi cũng gần xong rồi mọi người ơi. Chuẩn bị chiến được rồi đó. Wow, thơm nè, nứt mũi. Thơm nứt mũi luôn. Thơm nhạt mũi luôn á. Có 3 thằng nha mọi người. 3 thằng chiến con dĩa mực này là ngon lành rồi đó, với thùng bia nữa. Mấy thằng này nó chủ yếu nó uống bia không, chứ nó ăn có nhiêu. Nó có tí bồ tạt nữa nè mọi người, đó tí bồ tạt nữa. Chín hết rồi. Chết rồi. Cục rồi đổ rồi ra. Bài bài. 10 khùng con. 10 Bài. khùng con, 10 khùng con. Bài. Rồi đây nè. Có thằng này nhậu nữa nè. Em này tên là Lucky. Lucky. Đẹp trai. Lại. Xá rồi. Xá. Này có con Ngồi hết mồi bắt mày nướng luôn. Đây. Ồ, độc ta. Đâu. Đứng lên xá. Nó xá ơi. Đứng lên xá. Xá cho cục mồi. Đứng lên xá nè. Đứng lên xá. Đứng lên. Rồi chạy luôn rồi. Đông quá nó sợ. Ừ. Dạ. Xá. Cha. Xá ơi. Xá. Ừ. Ồ, đã không? Nay làm biến rồi. Xá ơi. Cha. Ừ. Ồ, độc ngang. Nhận con này chắc kiếm tiền quá. Ngon à, Tiểu Lai nha con. Em ấy là Lucky. Tên em ấy là Lucky nha mọi người. Thấy chuột. Mọi người thấy em ấy dễ thương cho Tiểu Lai nha. Cho Tiểu Lai được rồi. Cho Tiểu Lai còn dư than đại một Tiểu Lai mình sẽ nướng em chó luôn. Có tội nghiệp đó. Cầm chỉ cho mỗi tay trời. Má rảnh thì xuyên cưng lắm. Giờ nướng mực xong rồi nướng luôn tới bí nha mọi người. Vậy chứ ngon lắm á. Mồi này mồi bén á. Ôi, Nóng. nó nóng thật luôn. Các bạn có thấy ai nướng thử tới bí chưa? Bữa nay ba anh em tụi mình là nướng tới bí nhậu luôn.
có mớp á, mớp bữa em nướng ăn thử ngọt lắm. Cái mớp nữa. Nóng ghê mà. Lửa than để nó quay heo mà. Than mua về quay heo còn dư á. Rồi để cho nó chắc chừng 15-20 phút rồi nó chín gì. Ba con hỏi Vũ, hỏi luôn bà. Ba, Sao? ba dám nướng Vũ không? Hỏi ba nướng thử. Cái gì? Nướng gì? Dừa. Dừa hả? Ba nướng Ừ cũng được vậy. Mời cả nhà cùng nhậu với ba anh em của tụi mình luôn nha. Vô. Rồi cũng má ăn nhậu với online. Rồi. Mình dùng thử xem thành công không ha. Đâu thử Đây chấm bù tạt. cái mù tạt, đâu chấm Còn cái một quém chén, cái quém cái mù tạt ơi. Đây mọi người. Rồi vô. Ăn ngộ cảm nhận rồi coi. Quý sư bà. Đã. Ngon ngon đã không? Quá đã ha. Quá đã. Quá ngon mọi người. Quá ngon. Đây ăn đây. Thành công mỹ mãn. Chuyển qua. Khỏi. Nhiều vô đâu cay đâu. Không cay, vừa ăn luôn. Rồi vậy mọi người. Đó, đồ ngập mặt luôn. Mẹ mà kêu về xử mày gà bên. Quá đã mọi người. Đủ hết quá. Quá đã. Quá béo luôn. Hay mình khui lon uống cho nó lạnh nha mọi người. Mình lon mình sẽ lấy thay thế. Làm lại ơi. Làm lại ơi, quay lại ơi. Quay làm lại thấy đã. Kỹ thuật Đẻ luôn. Này kỹ thuật khui lon mới nha các bạn. Này mới học hỏi thôi nên lúc được lúc không. Hên xui hả? Đẩy. Rồi thành công mọi người ơi. Rồi đó, khui lon tàn bàn luôn. Đẩy vô. Uống cho nó thoải mái hả? Ngon lành. Wow. Mình gót bớt bia xong cái mình bẻ miếng này lên. Thoải mái lên. Bẻ lên là mình bỏ đá vô mình uống thôi. Cái này á, giờ mà còn tỉnh á, nó làm ngon lắm. Ngồi chỉnh là nhuộm máu. Là bia máu. Bia máu. Đầy đủ màu. Đấy nha các bạn, không Wow. sợ đứt lưỡi. Không sợ Đứt lưỡi. môi. Không sợ đứt môi. Đây luôn. Bỏ đá vô. Giọng tốt. Rồi, ngon lành. Ồ, ngon lành luôn, ngon lành cành đào luôn. Rồi anh em mình chuẩn bị dẹp ly. Để nó cho vô thôi chứ không phải ly. Đó, khui đã để cho Vô. vô chứ mình uống bằng ly. Ừ đó. Thôi uống cái ly ra hết rồi cái mình uống bằng cái lon ha. Bị vướng nè thấy không? Thành công rất là ít. Cái kỹ thuật khui bằng cái hộp quẹt nha các bạn. Đó, Mình mới học hỏi được nên mình mới tập. khui quá đẹp luôn. Mà mình thấy như cái này cái tay phải mạnh nó đẩy nó mới im á. Tao có mọi người. Quá đẹp Thành luôn. công mọi người ơi. Ồ, ngon lành, ngon lành. Đấy rồi. Thành công một lon nữa nha. Mà chưa lấy đó. Tao chưa lấy ra. Đây, mình bẻ cái này ra là mình dục. Tưởng ăn chứ. Rồi mời cả nhà vô phát nữa đây. Cũng ngon đây. Đó, quá đẹp luôn. Đây, cũng ly mới anh em vô tạo lên, quay miệng rồi vô. Quá độc luôn. Đây khui uống về cho nó lẹ lạnh hơn ly. Bia thì có ướp lạnh sẵn nhưng mà yếu lạnh quá. Quá đã mọi người ơi.
Đây, bỏ đá vừa luôn. mà uống hai hơi mà chưa được nữa luôn mọi người. Đây, mấy ly dặn đây bớt đây. Cho rồi. Giờ tới phút 90 rồi mọi người ơi. Phút 90 mà nó quất nguyên con gà. Hết giờ nãy giờ không chịu hết. Cái này giờ. chắc phút bù giờ quá. 90 mà quất nguyên con gà về rồi sao mà chịu nổi. hết giờ nổi. chiêu đi. Nãy có 3 thằng à. Giờ được thêm 2 thằng nữa. Hai. Đó. Còn thằng nữa kìa. Con. Thôi xuống. Bảy. Chửi được 4 thằng à. Bảy xuống con. Rồi cái thằng này nó cũng thức khuya luôn. Nó không có đi ngủ luôn. Con. Bây giờ nó nghe mùi rồi. Cười rồi. Bây giờ nó nghe mùi rồi, nó nghe mùi rồi là nó không có đi ngủ rồi. Sát ơi. Dạ. Tao nói tục chửi đụng mới tao lên mình thờ sáng. Thôi đừng cho sáng luôn. Nghĩ phút 90 mà đưa con gà lên nữa thì sao chịu nổi. Long An về có con này bế hồn. Con mắt nó là nó lên luôn á. Con bẹt ghê like của anh mới nào bắt.